mừng tất cả các bạn nhỏ thân yêu đã tới với Lisa Channel. Ngày hôm nay chị có một quyển sách mini là cửa hàng áo cưới nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng chơi thử nhé. Nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay chính là hai chú thỏ nè. Và bây giờ thì chị sẽ cho cô dâu đi thử những cái bộ áo cưới trước nha. Chúng ta sẽ chọn một cái đầm thật là xinh đẹp và đứng lên trên cái bục thử đồ nhé. Và sau khi đã thử đầm cưới xong rồi thì chị sẽ thử cho cô dâu cái van cài đầu nha. Và đương nhiên không thể nào thiếu phụ kiện tóc, đúng không nè? Một vòng hoa hoặc là một cái vương miện cho cô nàng thỏ của chúng ta. Rất là xinh đẹp đúng không? Và bây giờ tới lượt chú rể thay đồ nhé. Chú rể thì sẽ mặc cong lê nè. Chúng ta có một bộ màu xám và một bộ màu xanh cùng với quần trắng nè. Các em thấy sao nè, rất là dễ thương đúng không? Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em làm nhé. Đầu tiên thì các em hãy vẽ cho chị một cái trang nền giống như của chị nha. Chúng ta vẽ ghế sofa nè, vẽ cái bục thay đồ nè, và vẽ những cái kệ treo quần áo nè, và cả tủ đựng đồ nữa nhé. Chúng ta sẽ làm cánh cửa tủ hình chữ nhật nhé, và được dán băng keo giống như của chị nè. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vẽ những cái đầm cô dâu thật là xinh đẹp nhé. Chúng ta sẽ vẽ theo dáng của cô dâu thỏ ngày hôm nay nha. Sau khi đã vẽ xong thì chúng ta sẽ viền lại bằng bút lông và xóa đi những cái nét bút chì mà mình đã vẽ nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ vẽ ra những bộ vest thật là đẹp cho chú rể nè. Sau khi đã vẽ xong rồi thì chị sẽ bắt đầu tô màu những cái bộ đồ này nhé. Và chị sẽ trang trí thêm cho cái đầm của cô dâu được nổi bật hơn nhé, bằng cách đính những viên đá pha lê nhựa nhiều màu lên nhé. Phụ kiện không thể thiếu của cô dâu đó chính là cái van trùm đầu nè, và cả những cái đồ cài như là vương miện nè, hoặc là vòng hoa nè. Vẽ xong rồi thì chúng ta sẽ cắt ra và sau đó sẽ sắp xếp vào trong quyển sách mini ngày hôm nay nha. Chỉ cần theo những hướng dẫn của chị là chúng ta đã làm ra được một quyển sách mini cửa hàng áo cưới rồi đúng không nè? Rất là dễ thương và xinh xắn nữa. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nha.
Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.